Quỳnh Hương rất vui mừng được quay lại với các bạn trong tập tiếp theo của chuỗi series Yêu thương chữa lành, một chuỗi phóng sự ra đời với mục đích cung cấp cho mọi người những thước phim tư liệu về những ca bệnh nan y đã được chữa khỏi mà chúng tôi đã mắt thấy tai nghe bằng một phương pháp mà y học thế giới chưa biết tới. Với hy vọng mọi người có thể có một cái nhìn khác hơn về bệnh tật, về sức mạnh của lòng yêu thương và sức mạnh của việc thay đổi nhận thức, thay đổi lối sống, hay chúng tôi còn gọi là chuyển tâm khỏi bệnh. Nhân vật chính trong video lần này là bé Khánh An, một cô bé đã phải gánh chịu chứng đau đầu kinh niên kể từ khi em học lớp 3, làm cho em không thể học hành, không thể có một cuộc sống bình thường như bạn bè cùng trang lứa. Không có quá nhiều sự lựa chọn, bố mẹ của Khánh An đã phải cho em sử dụng thuốc thần kinh trong nhiều năm liền, dù biết rằng nó sẽ có những ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe thần kinh của em sau này. Ấy vậy mà bệnh tình của em đã không những không thuyên giảm, lại còn có dấu hiệu trở nặng thêm. May mắn thay, cuối cùng thì cũng như nhiều ca bệnh khác trong series Yêu thương chữa lành, bé Khánh An đã gặp được một phép màu. Mời quý vị chúng ta cùng theo dõi video này để biết thêm về ca bệnh của bé Khánh An và hành trình vượt qua căn bệnh của em nhé. Điện não đồ này có dấu hiệu này, suy yếu nhẹ hoạt động điện não bộ lan tỏa. Nói chung làm đủ các xét nghiệm hết trơn, không thiếu cái thứ gì hết trơn á. Ở ngoài bệnh viện 600 giường là cũng chụp MRI rồi, cầm cái kết quả đó vô Sài Gòn. Còn đây là cái của Nhi đồng 1. Nhi đồng 1 thì cũng không có chi hết á. Đấy. Nhi đồng 1 cũng không có gì hết á. Nhi đồng 1 là có cái bệnh nó thì nó là bệnh chi đây này. Rối loạn thần kinh. Rối loạn thần kinh. Cái ra bệnh viện Nhi Trung ương rồi chưa? Rồi chị, đây này có Cái này Trung ương. Đâu phải cái này đây mà. Okay. Đây Nhi Trung ương đây. Nhi Trung ương. Nhi Trung ương, Nhi Trung ương không, Nhi Trung ương là bệnh khác. Nhi Trung ương đó là đây. Giảm tiểu cầu ấy chị kìa, tự nhiên nó bị giảm tiểu cầu ấy chị. Hồi này 3 tuổi á. Là tự nhiên phải không? Xuất huyết giảm tiểu cầu, máu chảy miết rồi đó. Hồi em kể chị đó, hồi nên mình cùng làm trong đó đúng rồi. Sáng em kể chị hồi đó. Cái là bà ngoại mới chở xuống bệnh viện Quân nằm ở đó. Đúng rồi. Ở mấy tuần mà em đang bay ra. Cứ sáng là cứ sáng nào cũng đi xét nghiệm máu. Truyền máu, truyền tiểu cầu. Tuần là nghỉ lên học á, học khoảng 2 tới 3 ngày. 2 tới 3 ngày đó là cô gọi điện để mệt đau đầu, chóng mặt phải về. Có nghĩa là khi mà uống thuốc thì nó sẽ đỡ trong vòng vài hôm nó đau lại hay sao? Thực tế là nó cũng không phải là đỡ đâu chị, mà cứ em để ý là cứ khoảng độ tuần đi, tức là trong cái thời gian mà vẫn uống thuốc á, là cứ tuần là bị, mà mình vẫn đang sử dụng thuốc á, là vẫn bị, nhưng mà càng ngày á là càng bị nặng hơn. Ví dụ như đầu tiên là nó nói là con đau đầu, nhưng mà sau đấy là con chóng mặt, là con không đi được luôn, mà người rất là mệt. Không đi được, đi vệ sinh là phải dìu nó đi mà. Đi không được. Tức là uống thuốc cứ ngày nào cũng uống mà càng ngày càng nặng. Ngày nào cũng uống hết trơn. Mình vẫn uống. Thì bây giờ hồi đấy là em thực tế là em rất là sốt ruột, em bảo bây giờ nhá, thuốc thì thuốc thần kinh ấy chị kìa, em chỉ sợ là uống rồi mai mốt ảnh hưởng đến sức khỏe sau này này. Nhưng mà bây giờ em cũng không biết sao nữa, tại vì là hết cách rồi, đi kiểm tra hết trơn rồi, mà bây giờ bác sĩ cho thuốc mà về mình tự ý mình bỏ cũng không được, vì bây giờ em không biết có lựa chọn nào khác. Đúng không rồi. có lựa chọn nào khác. Trong đầu bọn em là cũng đi lên thử lên viện tâm thần Đà Nẵng, gặp bác sĩ cho nó, xong rồi cũng gặp bác sĩ Ngọc, mà phó giám đốc bệnh viện, thì ông cũng kêu cái liệu trình lộ trình đây thì nói chung là cũng đúng rồi, hợp lý rồi, thì cứ vậy mà uống. Uống hồi, cứ uống hồi đó. Hồi đấy cứ mỗi lần mà cô kêu lên đón á, hoặc là cứ buổi chiều em lên đón nó thì em thấy mệt á, cứ mỗi lần nói chuyện với cô là khóc hoài. Nói chung là sốt ruột. Bé học lớp mấy rồi? Học lớp 7. Lên lớp 7 rồi. Cái hồi mà em xuống đây là lớp mấy này? Hè năm lớp 5. Tức là nó đau đầu từ năm lớp 3. Cái đau đầu chóng mặt từ năm lớp 3. Cứ học mà cứ 2-3 bữa là đau đầu chóng mặt. Cô gọi điện đón về.
Làm tới 4 năm là hầu như là không học được mấy đâu, học chắc tính ra một được một nửa thời gian ở trường thôi. Tức là cái hồi đó cũng lâu rồi là Ừ. chị làm với Tân là chị thấy Tân hay kể con bệnh á, Đúng rồi. cái chị nói sao chị mới nói với thôi Tân á là Hồ có nhờ Thu đi, nói xong rồi không biết sao chưa tới lúc ra là Tân cũng quên hay Thì sao. nó thiệt ra là hồi đó là em cũng không để ý mấy, Ừ. không để ý một thời gian bẵng thời gian lâu, mà thực tế em với Thu là cũng mấy năm đâu gặp nhau, thực tế là mấy năm rồi không gặp á. Ừ. Lâu lắm, cái hôm đó tình cờ lại gặp thì em mới kêu hôm trước là có nghe chị Mỹ nói là giới thiệu em là có thể chữa được bệnh chài đau đầu cho bé này nè, thì Thu kêu thì thực tế là em cũng không có mà muốn chữa thì sẽ họ nói thế này thế kia, nhưng mà nếu chị Mỹ mình nói với anh tin tưởng thì em sẽ giúp. Thì vẫn bẵng đi một thời gian, bẵng đi một thời gian thì cuối cùng là cũng hai anh em cũng chưa gặp đâu, bẵng một thời gian tự nhiên là hôm sau lại đi gặp lại lần nữa. Thôi kiểu chắc em quên mất rồi, thôi để tối em tới. Ừ. Thì em đó là tối tới xong rồi là tới xong cũng chữa xong Thu kêu để coi thử bé tiến triển thế nào. Thì qua ngày hôm sau thì hỏi bé còn đau không, thì thực tế hôm đó bé vẫn còn đau. Ừ. Còn đau kêu Thu kêu để em tới em chữa lại lần nữa. Xong rồi bé chữa lại lần nữa thì ngày hôm đó là ngày qua ngày hôm sau bé chữa xong rồi thì bé đỡ đau đầu. Cái từ đó là em bỏ thuốc luôn, không dùng nữa. Còn mỗi lúc là phải dùng hàng ngày, dùng cũng phải là được 3 năm. Ừ. Mà mấy đứa bạn của nó hồi xưa mà học ở trên trường á, bây giờ học khác lớp á, nó gặp mình nó ngạc nhiên. Ừ. Nó kêu Khánh An này khác lắm, về kể ba mẹ nó Khánh An này khác lắm. Khác là khác thì sao? Nó khác là nó hoạt động, hồi xưa là ở trên lớp là nó cứ ngồi ở đau đầu chóng mặt nó chơi không được, cứ ngồi miết lù rù ngồi miết. Bữa nay là chạy xuống sân chạy nhảy vui chơi với bạn bè đó. Không có gì bằng. Một thời gian cái là không đau đầu nữa, nhưng mà học á thì không nhớ. Thu gặp là hỏi học sao kêu khỏe, nhưng mà đi học là không nhớ, học xong rồi giống như đi đâu không nhớ. Cái Thu mới kêu thôi nếu đó thì Thu đưa ra ngoài trung tâm Công Sơn gặp thầy, thầy chịu giúp cho. Thì hôm đó là đang đi làm thì Thu gọi điện là chúng không có thân, nhưng mình nhớ là ngày 14 tháng 10 tháng 10 mà cái hôm đấy là Đà Nẵng bị lụt đó chị kìa. Mưa gió mà Thu kêu thôi anh cố gắng ra, em đặt vé mà ngồi chờ miết nó mưa mà cái sốt ruột kêu sao bây giờ sao nó Thu kêu thôi Thu kêu anh coi nằm hết thì anh cố gắng anh ra. Đó thì tối đó không đi được thì sáng hôm sau nó ra hai vợ chồng đi đưa với con bé, hai đứa bé luôn. Vì thực tế mình đi đâu có ai ở nhà đâu, ra đón cả nhà 4 người đi ra đó, xong đón về tới trung tâm của thầy, nhờ thầy chữa ăn ở đó hết 1 tuần. Thầy chữa cho rồi thầy bắt ngồi thiền hàng đêm đấy đó, nhờ bé ổn định. Vậy là học được đó. Học được. Khi mà chữa em chữa với lại ra thầy nữa thì lúc đó là anh có biết là chữa bằng cái phương pháp gì không? Hồi đó thực sự là không hiểu, có bệnh liên vái tứ phương thì mình nghe đâu là mình thực hiện nó thôi, chứ còn lúc đầu chữa thì thực tế mà nói là cũng không tin lắm, nhưng mà cứ cầu thôi, đúng không, mình chỉ cầu thôi. Nhưng mà sau khi thực tế làm thấy nó hiệu quả rồi mình tin. Nhưng mình lúc ra thầy thì thầy kêu thì cái này thì thầy nói là nó vượt trí tuệ của con người, thì ra là cứ làm theo thôi, chứ còn mình thực tế thì mình không thấy mà mình mơ hồ, đúng không? Nhưng mà thực tế mình thấy chứng minh thực tế là mình tin, vì có kết quả thực tế mà. Ngày Thu với lại thầy Hòa mà chữa xong là không uống thuốc vậy tới bây giờ luôn. Từ hồi đó luôn đấy chị, là từ hồi mà chị Thu tới đây á là bỏ hoàn toàn thuốc luôn, không hề uống. Thì từ hồi hè năm lớp 5 rưỡi rồi đó, hè 5 rưỡi hè lên lớp 5, bữa nay học lớp 7 rồi. Khi mà ra ngoài trung tâm Công Sơn đó, nhờ thầy là vác đem trung tâm Công Sơn là chữa. Sau 1 tuần thì bé thấy cũng ổn định thì thầy cho phép về. Thì lúc đó thì nói chung là ở anh 1 tuần mình ở đó, ăn ở cả nhà 4 người đó, thì mới hỏi thầy chi phí thế nào, gửi lại cho thầy chi phí ăn ở này nọ, thì thầy mới kêu là thầy không có lấy tiền. Thì nói chung cả gia đình nói chung là xúc động, vì một cái con của mình mà đau mấy năm trời, uống thuốc hàng tháng thì cứ trung bình 1 tháng 2 triệu, không cả 2 năm trời là chỉ biết tiền là hơi bị nhiều đó. Nhưng ra thầy kêu là hôm nay có duyên gặp thầy thì thầy giúp, duyên gặp thầy giúp,
Con nít này mình là nó còn trẻ thơ và tương lai đất nước thì thầy giúp thôi. Đó. Cho nên mà hỏi thầy như vậy thì mình về nhà thì mình có phải làm gì không thầy? Cái thì các con về là nói chung là con cái sống lan tỏa tình yêu thương với nhau, thương người, giúp đỡ người khác, thì cái năng lượng tốt của mình nó sẽ có, lúc đó người mình sống khỏe hơn, tốt hơn, và những cái vướng mắc mà những cái về các oán hờn của các đời này để lại cho mình sẽ được giải đi. Thì nói chung về thì mình cũng nhớ lời thầy và cũng thay đổi cuộc sống mình đi, sống yêu thương hơn. Các bạn vừa lắng nghe những lời tâm sự của vợ chồng anh Tân. Nhìn cô con gái bé bỏng cứ ôm đầu kêu lên đau đớn, những trang sách hồng tuổi thơ bị phủ bụi bỏ quên suốt 3 năm, có lẽ không cha mẹ nào cam tâm chịu nổi. Gia đình anh Tân đã ra Bắc vào Nam tìm phương kế chữa bệnh cho con gái mình, và cuối cùng họ đã tìm thấy. Gia đình nhỏ giờ đây đã rộn rã tiếng cười trở lại. Thông qua câu chuyện lần này, chúng tôi mong muốn mang đến cho các bạn một góc nhìn mới về phương pháp trị bệnh tận gốc và những thông điệp chuyển tâm khỏi bệnh. Một góc nhìn nằm ngoài những gì mà y học và khoa học thế giới đang tìm kiếm. Vậy bạn có suy nghĩ gì về trường hợp trong video vừa rồi? Mặc dù kết quả không phải là đại trà, nhưng những gì đạt được đã mở ra cho chúng ta những suy nghĩ và những câu hỏi xung quanh vấn đề này. Chúng tôi hầu mong các nhà khoa học, y học, nhân chủng học sẽ đưa ra nhận định và có nghiên cứu để giúp cho con người tìm được phương pháp phục hồi mới trong tương lai. Và bây giờ, xin mời các bạn cùng chia sẻ với chúng tôi thông qua phần bình luận bên dưới video nhé!